Hôm nay thì em có một cái đơn hàng đi về Bà Rịa Vũng Tàu anh em. Con này là dành cho anh em nào mà đang có nhu cầu mình đầu tư làm nhà xưởng nè, anh em chuyên về cơ khí sửa xe hoặc là ủi ép á, mình có thể đầu tư này ha. Đây là cái phiên bản máy nén khí 100 lít của Desktop, motor là 6 ngựa và 3 motor là chạy độc lập, phù hợp cho anh em mình đầu tư để mà anh em làm thợ. Đi kèm theo con máy này thì anh trai chốt thêm cho mình một con CUT 60 Pro của Hồng Ký, một cái phiên bản máy cao cấp anh em. Dòng này thì anh em cắt đẹp lên tới 18 ly, còn anh em cắt phá lên tới 30 ly lận, cho nên là đáp ứng cái hiệu suất làm việc của anh em mình cực kỳ tốt luôn. Anh trai này là anh có cái dựa phế liệu, anh chốt cái bộ đôi này về để phục vụ cho cái công việc của mình. Anh em nào quan tâm liên hệ với em để được bên em tư vấn và hỗ trợ nha.